Xin chào bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn về một dòng máy khoan của thương hiệu Matech, cũng thuộc của Makita luôn. Đây là máy MT60, máy khoan 10 ly chính hãng của Matech. Và đây là cái hộp của máy khoan chúng ta, nhìn rất lạ đúng không? Cảm giác này. Và trên đây nó sẽ những cái thông số của nó này. Đây, thương hiệu của Matech này, by Makita MT60 10 ly, độc khoan 3/8 mm. 3/8 inch. Bây giờ mình sẽ mở hộp cho bạn xem. Và khi các bạn mua máy về, bên trong nó chúng sẽ có này sách hướng dẫn sử dụng, và người ta sẽ có một cái video hành chính hãng của Matech, mà trên đây nó cũng có giống y như của Makita thôi. Đó. hai cái là một bạn. Đây, mình sẽ ra đây, và những phụ kiện đi kèm theo nó sẽ có một cái khóa đầu này. Đó, đơn giản vậy thôi. Đó, đây là cái máy của chúng ta, tờ 10 ly rất là nhỏ. Đây, đầu khóa 10 ly của nó. Và thiết kế ngoài bạn lưu ý là cũng như những dòng Makita thì nó sẽ có in cái logo của Matech trên này, in dập nổi để giúp các bạn tránh mua hàng giả hàng nhái. Đó, in dập nổi này các bạn lưu ý này. Và thiết kế ngoài nó cũng như của Makita, rất là nhỏ gọn, cầm rất là êm tay, rất chắc tay. Và dưới đây sẽ có cái tem chống hàng giả này. Đó, để các bạn khi mà mua chúng ta lưu ý điều này. Và trên đây sẽ có cái thông số kỹ thuật sử dụng đầu khoan 10 ly, mã MT60, điện 220V, công suất là 350W, tốc độ là 3000 vòng một phút. Thì nó sẽ sử dụng là tốc độ đa cấp, nên tùy thuộc vào việc các bạn phải bóp mạnh hay nhẹ cái cờ, điều khiển tốc độ này nó sẽ đi nhanh hay chậm thôi. Vậy bạn lưu ý trên cái phần đường đít thế này, nó sẽ có logo của Makita chụp nổi trên đây. Đó, bạn xem thiết kế rất nhỏ gọn, đầu rất đẹp, rất chắc chắn, có cần gạt đảo chiều đây. Đây là nút khóa cái cò đó, khóa đây giúp có thể cái máy chúng ta hoạt động liên tục được. Đây, thì mình đã vừa giới thiệu với các bạn về dòng máy khoan 10 ly chính hãng của Makita như các bạn, MT60 thương hiệu Matech. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu bạn thích, bạn hãy subscribe dưới, like kênh của mình để liên tục những video này. Cảm ơn các bạn, xin chào các bạn.